Trong đấu phá thương khung, một kẻ ngông cuồng, khí phách, tính cách hòa đồng và không ngại va chạm, đó chính là Tiêu Viêm. Và hành trình Tiêu Viêm trở thành đấu đế sẽ như thế nào đây? Vậy thì ở video ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu một chút nhé! Đầu tiên, chúng ta hẳn còn nhớ, năm 4 tuổi, Tiêu Viêm đã bắt đầu tu luyện đấu khí. Đến khi lên 11 tuổi, Tiêu Viêm đã trở thành nhất tinh đấu giả trẻ tuổi nhất của Tiêu gia. Thế nhưng đáng tiếc, chỉ 3 năm sau đó, vì bị Dược Lão hấp thu đấu khí nên đã tụt cấp từ đấu giả xuống chỉ còn tam đoạn đấu khí. Cũng vì lẽ đó, sau khi trở thành một tên phế vật, Tiêu Viêm đã bị Nạp Lan Yên Nhiên tới tận nhà từ hôn. Và cũng vì chuyện này, hai người đã định ra một cái hẹn ước 3 năm. Tuy vậy, sau đó Dược Lão cũng xuất hiện, khi thấy được tố chất cùng nghĩa khí của Tiêu Viêm, ông đã quyết định sẽ thu nhận cậu nhóc này làm học trò thứ hai của mình. Kể từ đây, khi có sự giúp đỡ của Dược Lão, Tiêu Viêm đã rất nhanh có tiến bộ và để thực lực nâng cao hơn nữa, Tiêu Viêm sau đó đã rời Tiêu gia và đi tới Ma Thú Sơn Mạch. Tại đây, sau khi trải qua rất nhiều trận đánh nhỏ lẻ với ma thú, cùng với việc may mắn hấp thu từ hỏa màu tím và phần quyết công pháp, Tiêu Viêm lúc này đã đột phá lên đấu sư. Không chỉ vậy, sau khi hấp thu thanh liên địa tâm hỏa, thực lực của Tiêu Viêm sau đó còn tiếp tục đột phá lên ngũ tinh đấu sư. Và cuối cùng, sau 3 năm rèn luyện, hẹn ước 3 năm đã tới. Sau đó, trong cuộc chiến này, Tiêu Viêm bằng vào sức mạnh cường hãn, hắn đã chiến đấu và đánh bại Nạp Lan Yên Nhiên. Thế nhưng, mượn cớ chuyện liên quan tới Mặc Thừa, Vân Lăng đã giữ Tiêu Viêm ở lại. Lúc này, một cuộc chiến khốc liệt diễn ra. Rất may cho Tiêu Viêm, trong khoảnh khắc nguy hiểm, Mỹ Đỗ Toa đã xuất hiện và khiêng ngang dẫn Tiêu Viêm rời đi. Tuy vậy, Vân Lăng sau đó đã tới Tiêu gia làm loạn khiến Tiêu Chiến mất tích. Trở về và biết được chuyện này, trong cơn thịnh nộ của mình, Tiêu Viêm đã tới Vân Lam Tông và lấy mạng Vân Lăng. Tuy vậy, vì lý do này, hắn cũng bị Vân Sơn truy đuổi. Trong trận chiến này, trong khoảnh khắc cận kề nguy hiểm, Dược Lão đã một lần nữa xuất hiện và trợ giúp Tiêu Viêm chạy thoát. Lúc này, sau khi trốn trong Ma Thú Sơn Mạch, Tiêu Viêm sau đó cũng thành công đột phá lên nhị tinh đại đấu sư. Tuy vậy, do ấn ký Vân Sơn lưu lại, sau đó Tiêu Viêm vẫn bị đám người Vân Lam Tông phát hiện. Mặc dù khi đó bị truy đuổi và bị Vân Vận tìm ra, thế nhưng rất may mắn cho Tiêu Viêm, vì tình yêu, nàng đã để nam nhân ấy rời đi. Và sau khi đi tới học viện Già Nam, Tiêu Viêm đã lấy được địa tâm thối thể nhũ, vì vậy hắn đã được tẩy tủy luyện cốt. Và sau đó, nhờ việc luyện cấp ở tầng thiên luyện khí tháp, thực lực của Tiêu Viêm đã gia tăng lên tới cửu tinh đại đấu sư. Không chỉ vậy, cùng với sự trợ giúp của địa tâm thối thể nhũ, Tiêu Viêm sau đó đã chính thức đột phá lên đấu linh. Một thời gian sau, khi Hàm Phong dẫn quân đánh thẳng vào học viện Già Nam để lấy Vẫn Lạc Tân Viêm, Tiêu Viêm trong lúc chiến đấu đã rơi vào bên trong lòng đất, nơi dị hỏa sinh sống. Ở tại đây, sau hơn 1 năm tu luyện, Tiêu Viêm chính thức tấn cấp đấu vương. Một thời gian sau, Tiêu Viêm cuối cùng đã trở về và báo thủ Vân Lam Tông. Ở đây, Tiêu Viêm lập ra Viêm Minh và đồng thời vào trong Ma Thú Sơn Mạch với Tử Nghiên và cuối cùng đã đột phá cấp bậc đấu hoàng. Vì muốn đột phá lên đấu tông, Tiêu Viêm đã đến Thiên Mục Sơn Mạch. Sau đó, nhờ ngâm mình dưới Thiên Sơn huyết đàm, thực lực Tiêu Viêm cũng đột phá lên đấu tông. Không chỉ vậy, trải qua 1 năm ở Tinh Vận Các, Tiêu Viêm sau đó còn có được Tam Thiên Diễn Viêm Hỏa và nhờ vào chăm chỉ luyện tập, thực lực của Tiêu Viêm sau đó cũng đột phá lên đấu tông cửu tinh. Sau đó, vì muốn cứu Dược Lão, Tiêu Viêm đã cùng mọi người giao chiến với Hồn Điện. Tại đây, sau khi xung hợp được 4 loại dị hỏa, Tiêu Viêm đã đánh chết Tinh Lão Quỷ cụt mất một cánh tay. Thế nhưng về phần mình, hắn cũng bị trọng thương khiến kinh mạch đứt đoạn. Sau khi trở về, Tiêu Viêm tỉnh lại sau thương thế thì hắn cũng thành công đột phá lên cấp bậc đấu tôn. Một thời gian sau, khi Tiêu Viêm đi vào cổ mộ của cổ tộc, sau nhiều lần hấp thu năng lượng thể, hắn đã đột phá lên lục tinh đấu tôn. Không chỉ vậy, Tiêu Viêm sau đó còn gặp được Tiêu Huyền trong cổ mộ và được ông dung hợp 3 loại máu. Và sau khi rời đi, Tiêu Viêm đã cùng với một số thành viên của Tinh Vận Các đi đến Hoang Mang cổ vực để tìm bồ đề cổ thụ. Sau đó nhờ có nó, Tiêu Viêm đã đột phá lên đấu tôn cửu chuyển. Sau khi trở về, Tinh Vận Các lúc này đã bị Minh Hà Minh và Hồn Điện tiến đánh. Trong trận chiến chống lại địch nhân, trong lúc chiến đấu, Tiêu Viêm đã thành công đột phá lên đấu thánh và đánh đuổi được 2 thế lực lớn. Một thời gian sau, Tiêu Viêm đến tộc Thái Hư Cổ Long tộc. Tại đây, hắn đã giúp Tử Nghiên lấy mạng Tam Đại Long Vương, tiếp tục kích hoạt huyết mạch của 3 loại máu trong cơ thể và thành công đột phá lên đấu thánh sơ kỳ nhị tinh. Sau khi có 4 mảnh tàn đồ, Tiêu Viêm đã tìm đến và lấy được Tịnh Liên Yêu Hỏa. Nhờ thế, hắn cũng đột phá lên đấu thánh ngũ tinh. 2 tháng sau, Tiêu Viêm đã đi vào hư không lôi chỉ hấp thu hắc ma lôi và đột phá ngũ tinh đấu thánh trung kỳ. Sau đó, nhờ lực lượng cửu huyền đan lôi xuất hiện khi luyện chế cửu phẩm kim đan, Tiểu Viêm đã tiếp tục đột phá lên ngũ tinh đấu thánh hậu kỳ. Cuối cùng, khi Tiêu Viêm vào trong cổ mộ của cổ tộc, sau nhiều lần tự bạo và ngưng tụ thân thể, cuối cùng Tiêu Viêm đã đột phá cảnh giới cuối cùng của đấu khí đại lục là đấu đế.